Xin chào mọi người, hôm nay công ty thiết bị điện Xuân Đạt trân trọng giới thiệu cầu giao không khí ACP Schneider Electric, giải pháp an toàn tin cậy cho hệ thống điện. Thông tin sản phẩm gồm có dòng đèn mất 630A, số cực 4D, khả năng cắt ngắn mặt ECU 70kA, tiêu chuẩn áp dụng AIC 609472. Cấu tạo và nguyên lý hoạt động. Cấu tạo tiếp điểm nguồn nhập hậu quang bộ bảo vệ điện tử. Nguyên lý khi quá tải hoặc ngắn mặt thiết bị tự động ngắn mặt an toàn. Mục đích sử dụng đóng ngắt và bảo vệ mạng điện hạ thế trong tủ điện công nghiệp, nhà máy, tòa nhà. Hướng dẫn sử dụng: lắp đặt đúng thông số kỹ thuật, đấu giá chắc chắn, kiểm tra vận hành trước khi đưa vào sử dụng. Lưu ý an toàn: ngắt nguồn hoàn toàn trước khi lắp đặt hoặc bảo trì, không sử dụng khi thiết bị hoặc phụ kiện bị hư hỏng.